Xin kính chào quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh video của cửa hàng chuyểntrần.com. Hôm nay mình sẽ tiếp tục giới thiệu tới mọi người một cái lô máy mình vừa về hôm nay á. Hôm nay sẽ nói về ba đợt hàng. Đây là cái lô đầu tiên á. Lô đầu tiên thì nó có máy bơm nước lớn nhỏ đủ cỡ và máy cưa xích và máy xới tay ạ. Đây là tổng quan của lô này. Mọi người cũng thông cảm là do số lượng nó nhiều quá mình không thể mà nói chi tiết thông số của từng máy được và cái giá chi tiết từng máy mình sẽ nói sơ qua thôi. Nếu mọi người có quan tâm thì cứ liên hệ qua số điện thoại hoặc nhắn tin cho mình. Số Zalo và điện thoại mình dùng là 0976 450089. Số điện thoại thứ hai là 0902 759924. Rồi bây giờ mình sẽ quay sơ qua cái lô bơm nước này thì nó có nhiều mẫu. Có Robin, có Kubota, có Honda, có Mitsubishi, đủ mẫu đó ha. Robin này có mẫu từ Robin AI14 tới AI20. Giá những con này thì nó dao động từ 1.8 triệu tới 2.2 triệu tùy mẫu. Ví dụ đây là mẫu Robin AI14 kìa. Đây là cái con bơm hiệu Honda WFB 20F. Cái mẫu này nó dao động cũng khoảng từ 2.5 triệu tới 3 triệu. Thì con máy số đẹp nè. Đây là cái mẫu Kubota cốc. Máy này là máy 4 thì luôn. Công suất của nó là 2.2 HP. Công suất tối đa nó 2.2 HP, còn công suất trung bình nó là 1.4. Đây là con bơm Kawasaki. Model nó là 130D 3 HP. Rồi mình cũng báo giá sơ qua là do nó có nhiều mẫu á, nên mình không thể báo giá cùng lúc hết từng con được. Như cái mẫu ví dụ như bơm Mitsubishi model của nó là 181 và 131, giá nó sẽ dao động từ 3 triệu tới 3,5 triệu. Còn Honda 5,5 triệu bơm nước thì giá nó sẽ dao động từ 3,5 triệu tới 3,8 triệu. Nhưng giá mình báo là mình bán tại kho chưa có ship à. Những con bơm này thì cái công suất nó từ 2.5 tới 6 HP đủ cỡ hết. Nếu mọi người quan tâm thì cứ liên hệ trực tiếp với mình sẽ tư vấn nó kỹ hơn. Rồi đây là mẫu máy cưa xích mình vừa về. Tối nay khoảng 9 giờ tối nay sẽ về một lô máy nữa. Khi có thời gian mình sẽ cập nhật chi tiết thêm. Lô máy cưa xích này thì nó khoảng 70 con. Nó có tay ngắn, tay dài và nhiều phân hiệu đủ cỡ hết đó. Đặc biệt là những có cái dòng máy hệ giống như là Austin 028 AV. Con Matsu G370 nó có một cặp đây. Rồi nó có hai con Austin 024 AV. Rồi bên kia nó có Austin 023 nữa. Comedy thì nó có tay ngắn tay dài đủ cỡ nữa. Nó có Hitachi nè, Echo 361, 362. Nếu con Echo nồng đứng rồi. Ở đây nó có một con Austin 032 nữa. Một số mẫu mình sẽ cập nhật giá nó ở dưới phần ghi chú video, mọi người có thể bấm theo dõi ở đó. Phần ghi chú video mình sẽ cập nhật giá một số mẫu cơ bản.
Ở đây nó có một con Shindewa 400 nữa. Con này thì trong clip trước mình đã có giới thiệu cái mẫu này rồi. Bên đây là một con Huana 61 đời tay nhựa. Đợt này về thì mình cũng có về thêm một số mẫu máy sấy tay á. Công suất nó từ 2,5 người tới 4 ngựa. Giá thì nó cũng dao động từ 3,5 triệu tới 6,5 triệu tùy mẫu. Ví dụ như cái mẫu này nè, TMA35. Cái con này thì cái công suất của nó là 3,5 người. Cái máy này thì nó còn rất là đẹp, nó chỉ có một khuyết điểm là nó bị bể cái phía trước này một chút ít thôi. Cái này sẽ dán keo lại được. Cái này nó không quan trọng, cái máy bên trong thì nó còn rất là mới. Từ bãi lấy về đã mới đấy chị rồi. Con này công suất nó là 3,5 người. Ví dụ như những cái con Kubota này thì rẻ hơn, cái đời này thì nó khoảng chừng 3,5 triệu. Giá mình báo tại kho hết á. Đây một con Kubota OHV Isaki, một Kawasaki. Đây có một con Kubota OHV nữa. Rồi do cái lô máy nó rất là nhiều model đó, nên mình không thể báo giá chi tiết hết được, mong mọi người thông cảm đó. Rồi đây là cái đợt đầu tiên mà hôm nay mình sẽ về. Tối nay và sáng mai nó sẽ về thêm 2 đợt nữa, nó sẽ có những cái mẫu máy khác. Mình sẽ giới thiệu sơ qua là nó có mẫu các cọ Echo 24 trợ lực, mấy cái cọ G2K, mấy cái cọ TM24, máy cơ xích Austin như 031 041 ha, và máy các cọ của Mitsubishi TL33 và Honda GX 25 và 35 cũng có về luôn á, về cũng được mấy chục con á. Huana 44 cũng có về luôn á. Còn những cái đống trong này là những cái lô trước nó còn lại. Trong này thì lộn xộn hết, nó có Echo rồi Shindewa 350, Huana Austin. Đây là cái đống máy cắt cọ G2K. Mình đã tháo lắp rồi ra hết rồi. Mấy con này mình đã bỏ cái bình xăng bê tông ga, nó hai bình bằng cái bình cháy ga ngang. Đây là cái mẫu TD33 nòng 37 ly. Đây là mấy con Mitsubishi tên là 23 26. Này mình tháo đầu con cần, mình đã bỏ cái cần rồi ra cắt ngoài kho sau nó cho nó gọn. Sáng nay mình cũng giới thiệu đây là cái mẫu máy Komatsu Ryobi 260 có đề nòng 34 ly rồi ba lô. Còn này cũng hơn 10 con cho trong này á. Máy thì mình chưa có vệ sinh sạch nữa. Ở trong đống kia thì nó cũng còn một số mẫu là của hàng Mitsubishi và TM24. Đống máy này do mình chưa có thời gian nên chưa có phân loại, vẫn còn lộn xộn chỗ này. Nếu mọi người có quan tâm cái mẫu chi tiết đặc biệt nào thì cứ liên hệ với mình ha. Số điện thoại của mình xin nhắc lại là 0976 450089 và số thứ hai là 0902 759924. Mọi người cứ liên hệ trực tiếp qua số điện thoại, mình sẽ tư vấn chi tiết và kỹ hơn. Rồi tối nay và sáng mai sẽ về thêm những cái lô máy cắt cỏ G2K và tên là 33 Honda GX 25 35. Mọi người nhớ quan tâm theo dõi thì bấm like và subscribe kênh mình khi mà có clip mới.
nó sẽ tự động và nó thông báo cho mọi người biết để vào theo dõi cho nó tiện nè. Đợt này bơm nước về nhiều hả mọi người, cái này nó cũng 40 mấy gần 50 con bơm nước đó. Đây nó có một con Mitsubishi GM182B nữa, con này nó 6HP. Đây cặp này là con Matsuga 370 nhé. Rồi, cảm ơn mọi người đã quan tâm và theo dõi video này. Xin cảm ơn. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo ạ.